the first Sangha out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tăng thịnh, vì thứ pháp hội gặp nhất thiết chúng sanh, thiện duyên diệu và luân giao đạo nợ mùng, như há liêu sanh thoát từ đi cô đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedoye Alahadi Samyao Samputosye. Namo Tatakta Toya Daya Alahadi Tamyo Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, the 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now I am able to see and hear. I will receive and maintain it. I vow to fathom, thus come one's true and actual principles. U sha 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 wei miao fa bai jie wan jie na zhao yu wo jin jie wen de shou shi yuan jie ru lai zhe shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Home people, and all good knowing advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, chư Phụ Sang Rần,各位出家人, 各位善知识, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thiền Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Hello everyone, today is the 26th of February 2017. We are here in Rosemead to continue discussing the Heart Sutra. Xin chào quý vị, chúng ta tiếp tục giảng cái kinh Tâm Kinh ngày hôm nay ở trang tấm 344. We are on slide 344. There are a good another 60 slides left. Tầm 344, còn có khoảng chừng 60 tấm nữa, chắc cũng là hopefully we'll make it. All right, we're discussing one of the main purposes of explaining sutras. Đây đang dạy về cái phần tại sao chúng ta giảng kinh. Why you need to study sutras? Tại sao quý vị phải nghiên cứu kinh? Sutras are the teachings of the Buddha. Kinh là những cái lời dạy của Đức Phật. That's recorded và được sao chép lại. And they are designed to help us develop samadhi power. Cảm ơn các. Kinh quý vị cần nghe để mà học cái cách để mà phát triển định lực. This is why do you need to develop samadhi power? Tại sao quý vị phải phát triển định lực? The purpose of the Mahayana teachers or the Buddhist teachers, cái mục tiêu của những cái vị thiền tri thức trong cái Phật giáo chúng ta
is not beyond teaching you to develop samadhi power. Thì không ngoài cái mục tiêu để giúp dạy quý vị để giúp quý vị phát triển cái định lực. It's critical to all the Buddhist teaching. Những cái lời dạy của Phật giáo chúng ta đó phải cần không ngoài cái mục tiêu để giúp quý vị phát triển định lực. Okay, in particular sutras, we have a large sutra store. Nhất là cái tạng kinh đó, nó rất là lớn. Compared to, let's say, the Vinaya or the three stores, Vinaya, Shastra and Sutra store. Cái Phật giáo chúng ta có 3 cái tạng. Cái tạng Phật giáo nó có chia ra 3 phần. Thứ nhất là luận tạng, thứ nhì là luật tạng, và thứ ba là kinh tạng. Thank you. Kinh tạng. Thì kinh tạng là cái phần mà lớn nhất. Tại sao như vậy? Why is that? Why is Sutra store the largest? Because the Sutra store is the one that is the Buddha's teaching to help all kinds of people develop samadhi powers. Tại cái kinh nó nhiều là tại vì những cái kinh đó có cái tác dụng để giúp những đủ loại chúng sanh để phát triển cái định lực. Okay, and so when the Buddha was in the world, lúc Đức Phật còn tại thế, he spent 20 years explaining this particular type of sutra. Thì ngài bỏ 22 năm cuộc đời của ngài để mà giảng cái phần kinh Bát Nhã này. It's the Vajra division. That's where he documented how to develop the samadhi powers, the samadhis of the bodhisattvas. Thì trong cái phần kinh cái phần Bát Nhã này đó, thì Đức Phật dạy chúng ta ghi chép lại, dạy cho chúng sanh cái phương pháp để phát triển định lực của các Bồ Tát. Okay, and that's why it's one of the important divisions of the Mahayana text that we need to investigate. Những cái người tu Bồ Tát đạo đó phải cần nghiên cứu cái phần Bát Nhã này, kinh Bát Nhã này, cái bộ Bát Nhã này để mà đắc giác ngộ. And among which we've been explaining the Heart Sutra. Chúng ta đã giảng cái kinh Tâm Kinh là hơn 2 năm rồi. And we are part of your reciting the sutra, part of people reciting the sutra every like the platform people recite it every day. Người xuất gia thì mỗi ngày đều tụng cái Tâm Kinh này more than once. In the morning, this morning we recited the Heart Sutra. Sáng nay chúng tôi tụng Tâm Kinh. Today at lunch we didn't, but a little while after the lecture we recite the Heart Sutra again. Sau khi mà giảng kinh xong, chúng ta hồi hướng công đức để giúp cái chúng sanh vãng sanh đó, thì tụng Tâm Kinh nữa. Evening we recite the Heart Sutra again. Tối nay chúng tôi sẽ tụng Tâm Kinh nữa. So we recite more than once every day. What for? Tại sao chúng tôi tụng cái Tâm Kinh để làm cái gì? Every time you recite the Heart Sutra, you plant the seeds for you to develop the samadhi powers, the samadhis, and the wisdom of the bodhisattvas. Mỗi lần cái vị tụng cái Tâm Kinh này, cái vị nghe Tâm Kinh này, you don't need to recite, you listen to it. Even like the baby right there, baby Logan doesn't understand a thing, but the fact that he's here and listening to the sounds, ngay em bé đó không hiểu cái gì hết. Maybe they're listening to their own iPad, như khi nó nghe iPad hoặc là talking with each other. Still the vibrations, the light. Thì mặc dầu như vậy, thì những cái ánh hào quang của cái tâm pháp Tâm Kinh này, the radiance from the Heart Sutra will plant the seeds, trồng cái chủng tử for everyone who are here and who can listen to it. Người mà có mặt ở đây hoặc là trong tương lai sẽ nghe như vậy. Okay,
they will plant the seeds for developing the samadhi power and again the wisdom of the bodhisattva. So quý vị trồng chủng tử để sau này phát triển cái định lực và cái trí huệ của Bồ Tát. That's how important it is. Okay. So much more it is if you are able to understand what the sutra means. Nếu như quý vị hiểu cái tâm kinh đi nữa thì cái chủng tử nó còn cái chất lượng nó còn cao nữa. So if you are able to understand the Heart Sutra, then your seeds are even much better quality. All right. So part of practicing a bodhisattva path is to develop, to enter samadhi. Thì cái con đường của Bồ Tát đạo là nhập định. Okay. And we talked about what it takes to enter samadhi. Chúng ta đang giảng về làm sao để nhập định. We talked about the factors that prevent you from entering samadhi. Chúng ta đã giảng sơ về cái lý do mà muốn nhập định mà cái vị nhập định không được á, là tại cái vị có những cái cản trở. You have these 5 obstacles, có 5 cái loại chướng ngại mà khiến cái vị nhập định không có được. Okay. The first one is envy. Thứ nhất á, là cái lòng tham. Okay. Lòng tham tiền, lòng tham danh vọng. See, you're greedy for money, you're greedy for recognition. We monks are greedy for temples. Người xuất gia chúng tôi thì tham chùa. Greedy for disciples, tham đệ tử, and so on. So greed is why we cannot enter samadhi. And cho quý vị nhắc quý vị lại, cái lòng tham đó nó khiến chúng ta khó nhập định. And number 2 is anger. Thứ nhì là lý do quý vị mà ngồi thiền mà không nhập định được là tại vì cái tâm quý vị nó chứa chấp cái lửa sân hận. The reason you sit in meditation or you meditate, you walk in meditation, you cannot enter samadhi because you harbor anger. Quý vị mà ngồi thiền mà không nhập định được là tại vì cái tâm quý vị đó đang còn nuôi cái lửa giận. Something you didn't like, something you didn't get earlier, and you make you upset, and you still, the fire is still smoldering inside of you. Cái gì nó làm cái vị phật lòng, hoặc là cái gì mà cái vị mà không vừa ý đó, thì bỗng nhiên nội sinh có lòng giận, mà cái lửa giận nó vẫn còn than hồng, nó vẫn cháy ở dưới. Okay, and that's why when you sit down, you cannot enter samadhi. Mà ngồi xuống thiền hoặc là tu thì khó mà nhập định. Okay, those are 2 obstacles so far. Mình đã giảng về 2 cái loại hoặc là chướng ngại để nhập định. The third one is laziness and torpor. Thứ ba đó là lười biếng và ngái ngủ. Okay, laziness and torpor. Cái lười biếng với là ngái ngủ. Là sao? What is that? I don't know what happened, but when I was a novice, lúc thầy còn làm còn sa di đó, I was able to get up every morning. Thầy sáng nào, I got up at 2:30 every single morning. Sáng nào cũng dậy 2:30 hết. I would recite I did my personal practice for an hour, là ngồi thiền, tu cái pháp môn riêng của mình 1 tiếng đồng hồ. Now we get up and go to the Buddha Hall and do the morning ceremony. Rồi 3:30, 4 giờ thì tới cái Phật điện để mà làm cung phu khuya. And it's without fail. And now my students are just the exact opposite. Học trò thầy thì khác. They can't get up to do morning ceremony. If they can, it's like sporadic. Học trò thầy thì dậy không được. Mà dậy được thì thỉnh thoảng mới dậy được một lần thôi. And that's why their samadhi power is not there, vì cái định lực họ không có được đầy đủ. Alright, it's called laziness and sleepiness and torpor.
là cái đó là cái chướng ngại của cái lười biếng và cái ngái ngủ. Okay? And if you are lazy, according to slide 344 here, là Bodhisattva has taught us, cái này Ngài Long Thọ Bồ Tát dạy cho quý vị, cho chúng ta biết, nếu quý vị nuôi dưỡng, chấp nhận cái lười biếng, ngái ngủ đó, if you accept your laziness and you want to be comfortable, quý vị muốn thoải mái, quý vị muốn ngủ cho sung sướng, you want to sleep, enjoy your sleep, then that can destroy the threefold benefits in right now in this present life. Nó hại ba cái loại phước báo mà quý vị có trong kiếp này. Okay. Number one is the happiness of pleasure. Thứ nhất là cái sự hạnh phúc, cái sự sung sướng. The happiness of wealth and the happiness of merit. Và cái sự hạnh phúc của cái tài sản. Và thứ ba là hạnh phúc của cái công lao của mình. Okay. So in other words, if you're lazy and you indulge in oversleeping, quý vị mà lười biếng hoặc là hay ngái ngủ đó, là quý vị sẽ giảm bớt cái sự hạnh phúc của mình, cái sung sướng của mình, cái tài sản của mình và cái công đức của mình. So reduce your enjoyment of pleasure, of wealth and merit. Okay. But in all fairness, cái sự thật phải nói là it turns out that some of my disciples are afflicted with depression. That's why they don't realize that the fact they oversleep and they sleep a lot is because the effect of this depression goes. Thầy nói cho quý vị biết, thầy chỉ mặc cho mấy con quỷ cho nó biết, đừng tưởng thầy không biết đâu. So just to point them out so that they don't think that they think they can get by without being noticed at this temple, and that my disciples are sleepy because they don't realize they're under attack by the depression ghosts. Okay, any questions? And we let it happen in order to help them become more vigorous. Để cho nó làm như vậy, để cho tụi nó học bài học để mà biết tinh tấn hơn một tí nữa. Okay, number two. Can destroy the definitive happiness of the present and future life. Và cái lười biếng và cái ham ngủ đó, ngái ngủ, mê ngủ đó, nó sẽ hủy hoại cái hạnh phúc trong cuộc sống, cuộc đời này và trong cái cuộc sống trong tương lai. Okay. And people forget the imminence of death. Khi người chúng sanh đó, quên cái sự cấp bách của cái tử thần. He can arrive anytime, tới lúc nào cũng có thể tới. And to any of us, cho bất cứ ai. Okay. In fact, in Mahayana, sự thật trong cái Phật giáo chúng ta, okay, people have the drive to practice is because they are being oppressed by the angel of death. Sự thật trong cái rất đa số trong Phật giáo chúng ta đó, rất nhiều người tu hành một cách tinh tấn tại họ thấy được cái sự đe dọa của cái tử thần. Okay, in fact, there's a Chan master, có cái vị thiền sư nổi tiếng lắm, ông nó soạn cái Bích Nhàm Lục.
He's I think he's a monk who prepared the Blue Cliff Records. Bi Yin Lu, Bích Nham Lu. And he says people who practice, người sống đó, người tu hành đó, phải nhìn hai con mắt khi nào thấy được cái chữ tử thần. You always see the word death, cái chữ tử trước mắt của mình. And you see that, you see the word death in everything you look at. Họ dạy như vậy, quý vị think about it. It's like you have the character death, the word death in front of your eyes. So you look at everything, you see death. Dễ sợ không? Đến lúc mà những cái người ta tu đó, tinh tấn đến cái độ lúc mà ta có cái chữ tử, chữ chết ở đây trước mắt mình đó. Bất cứ cái việc nhìn cái gì để thấy chữ chết trước mắt hết đó. Yeah. You look at a red car, chiếc xe màu đỏ đẹp, you see death. Okay? You see a big church, thấy cái chùa lớn thật lớn, see death. Okay? You see a nice girl, thấy cái ông đẹp trai, thấy chữ chết. Yeah. Okay? Isn't that depressing? Yes. That's why you want to cultivate. Bởi vậy mới chịu tu. Okay? Does it work? Huh? It didn't work for me. Never mind. Okay. Slide 345. Tấm 345. The Buddha reprimanded his lazy disciple, one of his lazy disciples. Đức Phật rầy một cái người đệ tử rất là lười. He says, get up, don't stay lying down. Nói là con đứng dậy, con thức dậy, không nên nằm xuống. Protecting your rotten body, đang bảo vệ cho cái thân mà nó đang hư hoại. Okay, your body is actually made of impurities of all kinds. Cái thân của con nó toàn là những cái chất bất tịnh không. Okay, yeah, and if you're struck by serious illness or you're an arrow shot into your body, if all suffering piled upon you, then would you be able to sleep? Đức Phật nói nếu như con mà đang bị bệnh nặng, nếu như bị mũi tên có độc, chất độc mà nó bắn trúng cái thân của con, nếu như tất cả những cái loại cực khổ nó đang hành hạ thân con, thì làm sao mà con có thể ngủ một cách yên ổn được? Okay. Any problem with it? Có ai có thắc mắc về cái chuyện này không? People might say, this person might say, but we're honored one. I don't have any illness. Có người nói, có thể trả lời nói, bạch Đức Phật, con đâu có bệnh gì đâu. Bạch thầy, con đâu có bệnh gì đâu. I have been shot by an arrow. Thân con đâu có bị mũi tên nào bắn trúng đâu. And I'm very happy. Con rất là hạnh phúc. Con đâu có thấy khổ sở gì đâu. I don't see any suffering. Okay. So what's wrong with sleeping a little bit more? Làm sao mà thầy có gì tai hại ngủ thêm một tí nữa? What does sleep represent? Cái ngủ nó tượng trưng gì thưa quý vị? Another depressed person. Có người như bị bệnh trầm cảm thì phải nói là ngủ nó tượng trưng cho cái chết. No, not to me. Thầy không đồng ý. Okay. What does sleep represent to you? Ngủ nó tượng trưng gì thưa quý vị? Comfort. Comfort. Yes. Thích cái thoải mái. Okay. Attachment to the bodily comfort. Cái sự chấp trước về cái sự thoải mái của cái thân của mình. Yes or no? Yes.
We all crave for this bodily comfort all our lives. Cả cuộc đời chúng ta đó, mình chấp nhận rằng chúng ta theo đuổi, tham cầu, truy cầu cái sự thỏa mái của cái thân của chúng ta. Yes or no? Yes, Master. Yes, sir. It's also escape. An escape? For depressed people, yes. People who are, for them an escape because they cannot handle it. Yes, it's true. Okay? That's another reason. That's true. But only for sick people. Normal people, it's self-indulgent. That is the attachment to bodily pleasure, bodily comfort. Ông này ông nói là có thể là một cách trốn thoát. Ta nói trốn thoát là trường hợp những cái người mà bị bệnh đó, người ta cần ngủ để quên. Okay? Ngủ để cái tinh thần mình được nó quên đi. So you escape because you want to forget about it through sleep. Okay? Take a break. Okay? But for most of us, sleep is actually an attachment to bodily comfort. Thành ra một cái ngủ là cái loại chấp trước, một cái ngũ dục. Nó tượng trưng cho cái sự chấp trước vào cái sự thoải mái của cơ thể chúng ta. It's very, very deeply seated kind of attachment. Đó là một cái những chấp trước rất là khó mà bỏ. Any questions about that? Ai có thắc mắc gì không? Never mind about the logic about, illness and error and suffering and so on. Khoan nói cái chuyện, đừng nói cái chuyện mà đừng không cần bàn cãi về cái chuyện là mình mới bị mũi tên có độc nó bắn trúng mình, hoặc là bị bệnh, hoặc là bị này nọ, bị bày về cái khổ sở thân mình. Actually, to me, the more direct, the more deeply seated and much more difficult issue to deal with that you cannot argue about it intellectually is this deeply seated attachment to bodily comfort. That's what sleep arises from. Thành cái ngủ đó đối với thầy đó, nó dựa trên, nó bị thúc đẩy bởi cái sự tham muốn về cái thoải mái của cơ thể chúng ta. Alright? Question. Ai thắc mắc gì không? Why is it bad? Chấp trước về thoải mái cơ thể. Okay. Nó tai hại chỗ nào? Anyone? Yes, Vicky. Because it's an attachment. It's an attachment. So what's so bad about it? It's an attachment. So I'm attached to red cars. So what's the big deal? Thầy nói chấp trước có tai hại gì đâu. Cô này chấp trước về ngủ, thầy chấp trước về xe màu đỏ. So what's the big deal? Yes, sir. Use up your life for nothing. I disagree. Nói là mình phí cuộc đời của mình. I'm still young, I have plenty of time. Thầy vẫn có đủ thời giờ, phải không Kim? Yes. Like him, we have plenty of time. The hair may turn a little bit white, tóc nó hơi trắng tí thôi, it's no big deal. A little bit, a touch of gray will fix it. Yeah? Yes? Anyone knows có ai biết chuyện này không? This is very critical. No one talks about it. Ít người thầy giảng chuyện này. Tại sao cô Tân Hương? Tại sao tham ngủ nó phiền chỗ nào vậy? Huh? See, Chin Xiang, she doesn't care. She says, I don't care what you're talking about. I'm going to Pure Land. Good luck to the rest of you. Cô Tân Hương nói, tôi sắp đi Tây Phương Cực Lạc rồi. Chúc quý vị may mắn, ở lại đây may mắn. Okay? So much self-confidence. Cái người tự tin dễ sợ. That's why she's so happy. Ngồi tuần nào. Poor suckers. Mấy người tội nghiệp. Why? What's so bad about the attachment to comfort? To sleep, which is a attachment to bodily comfort. Tại sao mà cái ngủ này nó rất tai hại? Tại vì thầy giảng cái gì đó là cái chấp trước về cái
thoải mái của cơ thể quý vị, nó tai hại chỗ nào? Anyway. Keeps you in the wheel. Yes. Cản trở tu hành. Okay. They are all theory. Mấy người nó toàn lấy lý thuyết không à. Anyone? Yes. You don't think about death. You don't think about death? Yeah. Okay, what's the big deal? I have time. Nó cản trở tu hành, người ở trong vòng luân hồi, quên về cái tử thần. Yeah. Dẫn tới si mê, brings to confusion and so on. Anyone else? Yes. Dạ, khi mình ngủ là dễ bị attached. Very easy to attach, you know, to sleep number 7. Con có cái lời niệm mà nó có cái số không? Số 1 tới 10 đó. You know, this is not a commercial, you know, for that mattress where you can dial your có cái lời niệm mà mình bấm cái số từ 1 tới 10, nó cứng với nó mềm khác nhau. Okay? Anyone? I know you wouldn't know. Hả? Hey, cô ấy nói gì? Làm biếng laziness. Laziness. Yeah, of course, it's lazy. But what's wrong with lazy? Everyone's lazy. I'm lazy. I didn't get up until 4 this morning. Sáng nay 4 giờ thì mới dậy. Yes. Nhập. Còn ở trong vô minh khó mở trí huệ. Okay. Here's the key. Okay. When you practice, quý vị tu đó. Okay. Everyone beats around the bush. Ai cũng nói nó co hoài. What people don't realize, chị ông thầy không dạy cái gì rõ ràng như vậy này. One of the things I learned very early on, because of my listening to Master Shima's lecture. Lúc thầy tu một mình đó. Remember, he died 4 months after I became a monk. Ông Tiến Hóa, ông chết quách khi mà 4 tháng sau khi thầy xuất gia. I figure I had 25 years to learn from him. Mình tưởng mà 20 năm trời mình sẽ có đủ thời giờ để hỏi ông á. See? I figure I shave my head. I have 25 years to ask him all kinds of questions. Receive training for him. Hồi đó thầy mưu toan dễ sợ lắm. See, typical, you know, just a typical business person. Always up to something. Mấy cái dân mà làm thương mại đó, trước này làm business thành là cái tính toán hoài. So I figure 25 years, that's plenty of time. Thầy tính 25 năm là đủ thì giờ để mà học nghề ông này. Little did I know, 4 years after I shaved my head, gave up everything to become a left-home person, he died without saying anything. Thầy xin ông là xin xuất gia thì ông này ông mưu toan là xin xuất gia, ông tình bơ ông cho, xong rồi đâu ngờ 4 tháng sau ông chết quách. I said I will learn from you for at least 10 years and then I'll be happy. But then he allowed me to shave my head and he actually conned me. He knew he would die 4 months later. Ông này ông ác lắm. Ông rõ ràng ông biết là 4 tháng sau ông sẽ chết. At his level he knows when he's gonna die. Phải không bác Thiện? Cái trình độ for people like him, he knew when he would die. Chắc chắn ông này ông biết là ông sắp chết tới nơi rồi. And he knew exactly I was planning to learn from him for the next 10 years. Rồi ông biết luôn là thầy tính toán là vừa đi học lóm nghề, ông học 10 năm nữa thôi. Okay. So he conned me. Thầy nói ông gạt thầy. Look at his face, nhìn mặt đó. Can you imagine he's such a mean person, mean to me person. Người coi như ác dễ sợ. But so what did I have? Thì còn cái gì nữa? Since he died after 4 months, sắp mình chết 4 tháng rồi. I made a point not to ask him anything. Sau khi ông bỏ thầy ông đi như vậy, thầy nói đó, con không hỏi thầy cái gì đâu. You leave me, I won't ask you. Thầy bỏ con, thầy đi, con không hỏi thầy. Okay? So I never asked him anything. Thầy không hỏi được cái gì hết. So I asked his pupils, hỏi học trò ông. And they all confused. They gave me one answer
that the answers are contradictory. Mấy ông thầy kia họ trả lời cho thầy là trả lời toàn là hoặc không biết hoặc là trả lời mà nó choảng lại với nhau. So what did I have? Thì còn cái gì? What I had is his teaching. Thì còn những lời dạy của ông thôi. So I used to read his teachings, research his teaching. Hồi đó thầy cứ nhai lui nhai tới những lời dạy Ngài Tiến Hóa thôi. So I figured out as I started practicing, thầy lúc bắt đầu tu đó, I realized there's one thing that is critical in the path of practice. Thầy sau mới nhờ nghiên cứu kinh đó mới hiểu rằng một cái chuyện rất là quan trọng trong con đường tu hành is the attachment to cái chấp trước về cái thân, attachment to the body. If you do not let go the attachment to the body, you cannot reach sagely fruitions. Nếu quý vị mà không bỏ được cái chấp trước về cái cơ thể của mình thì không thể nào đắc được thánh quả. I knew right there already. Thầy biết nó đó nè. So I realized the importance of letting go of the attachment to the body. Đó thầy biết rằng mình mà cần bỏ cái chấp trước về cái thân của mình. If you let go of attachment to the body, then you will no longer attach to sleep. Nếu quý vị bỏ cái chấp trước về cái thân của mình thì quý vị sẽ không còn chấp tham ngủ nữa. Therefore, you can enter samadhi, có thể nhập định được, and certify to sagely fruition. Nếu quý vị nhập định được thì sẽ đắc được thánh quả. Make sense? Đồng ý là không? It's right there in books. I don't know why people don't, never taught me. Không ai dạy đề chừng này. I figured it out myself. Tự nghiên cứu thấy được như vậy thôi. Okay? So I asked myself, how on earth am I gonna let go of my attachment with my body? Xong thì biết như vậy rồi mới tự hỏi, làm sao mà mình có thể bỏ được cái thân của mình, cái chấp trước cái thân của mình? How? I asked you first. Làm sao bỏ bây giờ? It's not possible. Không thể được có được. Agree? Làm sao bỏ được? How could you? How could you let go of the attachment to the body? When you die. When you die, it's too late. Nếu mình chết là bỏ là quá trễ rồi. In fact, what you didn't know, you don't know, Vicky, is that after you die, you carry on the attachment of the body into the intermediate kind of body. Quý vị biết không, khi quý vị chết á, thì cái chấp trước của cái thân quý vị đó, quý vị đem theo mà bất thiện, các bác đem theo cái chấp trước cái thân mình, có thỏa mãn cái thân mình á, đem vào lúc mình vào làm trung ấm thân đó, mình vẫn còn chấp trước với cái thân mình như thường. Bởi vì lúc đó cái tụi chủ nợ, mấy cái quỷ thần mấy ma nó tới, nó đánh cho mình tối tăm mặt mày vì vậy đó. That is exactly why after you die, your creditors, the ghosts and the demons come and harass you because of the attachment to your body. Bây giờ mình sống á, thì còn thoải mái, đầy đủ nhà cửa áo quần ấm áp. What happened to the owner? Sư cô già đó, thấy now she's wearing 5 layers of clothing. Cái sư cô già cái bị để ý không? Mặc 5 cái lớp áo này dài cộm á, để cho nó ấm. Okay? When you die, no clothing. Sau khi mà chết rồi, không có ấm. What do you do? I ask all of you. Giờ quý vị đó mặc áo ấm nè, You have your clothes, plenty of clothing to wear to keep you warm. After you die, you'll be freezing cold. Đó quý vị lạnh ngắt. Lạnh ngắt luôn. Dễ sợ lắm thân Hương ơi. Bữa nào cô chết cô sẽ biết. I said it's very scary, Chin Chang. When she dies, she'll know.
The first thing is that fear. Lúc mà chết một cái đó là khiếp, cái lạnh nó dễ sợ lắm. Vậy mà cố gắng tu thầy, cố gắng nỗ lực và tu là vậy, nên né cái chuyện đó. Né chuyện đó, don't scare me. I will work harder. Cô Thương nói bây giờ thầy đừng có dọa tôi, để tôi vẫn tiếp tục tu, để tôi yên thân tôi tu. Okay, so I couldn't find the answer. Yes. If we don't care about our body, but we all want to stay healthy. So even the Buddhist monk, they practice a kung fu to stay healthy. So then, to keep ourselves healthy, is it to care about the body? No. The point here is you don't understand. If you attach any attachment to your body, you cannot become a sage. You cannot get out of the wheel reincarnation. Cái cô này cô nói đó. She says if you attach your body, you should at least take care of your health and you exercise whatever. I'm saying no, you missed the point because you don't understand the Buddhist principles yet. Buddhist principles is that if you want to get out of reincarnation, you need to let go of the attachment to the body. That's the principle behind it. Thầy xin lỗi thầy giảng không có rõ ràng. Là trong Phật giáo mình dạy, quý vị muốn thoát cái vòng luân hồi đó, là phải bỏ cái chấp trước vào cái thân của mình mới thoát được. Mà nếu còn chấp trước vào cái thân mình, không thể nào thoát được. Thầy mới chứng minh quý vị thấy cái vị chết á, cái chấp trước đó vẫn còn trong óc của trong tâm của quý vị đó. Lúc mà chết á, thì qua cái trung ấm thân, cái cảnh giới trung ấm thân đó, thì cái chấp trước mình vẫn còn đó, vẫn còn mất đâu hết, vẫn còn y chóc như vậy. And that's why I illustrated that, because what you accept as an attachment to your body right now, when you die, you carry on the attachment to the next intermediate stage called the intermediate skandha body. And that's why you get in big trouble. The ghosts and the spirits come and harass you. Okay? That's why you fall. Lúc đó mình đọa vì vậy. Nó tới nó hành mình tối tăm mặt mày luôn. Đừng nghĩ chuyện Tây Phương Cực Lạc cô ơi. Đó là đừng hy vọng. Đừng có hòng. When you that state and they come harass you, you cannot think straight. Không cách nào ấy được hết. Không cách nào suy nghĩ được hết. Okay? Sáng suốt được hết. So how do you let go of the attachment? If you cannot figure it out right now, what makes you think you can handle it after you die? Hiện bây giờ mình làm được, làm sao khi mình chết mình làm được? Right? Big problem. I ask myself, so how I'm going to let go of the attachment to the body? Làm sao mình bỏ cái thân mình bây giờ? Chấp trước cái thân mình bây giờ? That's a nice thing of Master Shin Hoa. Cái này nó hay Ngài Tiến Hóa chỗ đó đó. He tells you should let go of the attachment to the body. Ngài nói là quý vị nên bỏ cái chấp trước của cái thân. But he didn't tell you how. Ông không dạy mình cách. That's exactly why I wish he were alive so that I could ask him. Lúc đó mình mới tiếc. Nó phải chi mà ông còn sống rồi mình tới mình hỏi một câu này cho mình yên thân. Chứ hỏi không ai trả lời được hết. No one could answer me. Okay? Oh well. Moving on. What? What's the answer? Yes. You want the answer? Yes, Master. Well. And that's the paying section, paying session after this. Cái đó là cái phần mà tốn tiền một tí, sau cái phần miễn phí, phần sau phần this is called pre-revenue and this is revenue session. Phần này là phần gọi là phần khai vị, phần kia mới phần chính sau, phải trả tốn tiền một tí. How do you do it? What do you think? Yes, Vicky. Through meditation. Meditation, okay, but meditation is you obstructed by the attachment to the body. So how does meditation resolve it? Tu thiền mà mình đang chấp trước với cái thân mình, sao mà thiền nó cũng vậy thôi. Yes, ma'am.
contemplate the body is impure. Yeah, quán cái thân bất tịnh. Yes, it works. That's correct. Đó đúng. But are you? Have you? Cô có quán không? Đương nhiên là không. Là cái mặt nó sao quán được? How can someone looks on I can contemplate her own body is impure? It's impossible. Yes, ma'am. Anyone else? How about sleep? Sleep. Yeah. Take a nap. To take a break from the attachment of the body. Nói ngủ đi để quên cái chấp trước của cái thân của mình. Very good. Very clever. Hopeless. Cái này vô ích. Yes, ma'am. How you let go? You have to train your mind, like tell your mind that you're living a body, but you're not body. You train your mind. You train your mind. You reason it out, right? Okay. Intellectually, you train yourself. Intellectually, you keep on thinking about it, you become depressed. You won't be able to get out of it. The more you think about it, the more you see it's impossible. I thought about it, I said, no, this is not possible. There's no way for me to admit to myself that I am not attached to sleep. I realized I couldn't do that. So I gave up on intellectualizing how I could do it. Lúc đầu cái cô này cô thông minh lắm, cô hỏi là mình ngồi mình suy nghĩ đi, mình tính cho rõ ràng, mình hiểu rõ ràng cái chuyện nó như vậy. Mà cái đó là dùng cái óc suy nghĩ là không thể nào thoát được. Lúc đầu thầy cũng làm như vậy, thầy ngồi suy nghĩ. I said, you know, look at all this nonsense. But deep down, I'm so attached to it. What can I do? I'm attached to nice clothes. I'm attached to good food. I'm attached to nice bodily feelings. I'm attached to massage. Okay? Lúc đó thầy không thể nào mà suy luận ra được. Mình phải chấp nhận là cái tâm mình đó, nó thích những cái chuyện mà mình không thể nào mà mà phủ nhận được. Mình thích những cái cảm giác thoải mái, những cảm giác sung sướng. Mình cách mình bỏ chuyện đó, cách nào mà phủ nhận đó được hết. I could not fool myself to thinking I don't like pleasant feelings. Fooling yourself, intellectualizing doesn't work. Không thể nào mà dùng cái trí mà giải quyết được. So what she said is correct. Yes. Follow precepts. Precepts? Follow precepts. Precepts will not help you overcome your bodily attachment. Giữ giới không thể nào giúp quý vị bỏ được cái chấp trước về cái thân của mình. Why is that? Why do I say that? Many monks, many Buddhists keep precepts, 5 precepts and 250 precepts, and yet they do not become enlightened. Rất nhiều người tại gia giữ ngũ giới, những người xuất gia giữ 250 giới, họ đời kiếp tu không thể nào thoát được, vẫn chứng được thánh quả. Okay? Yes. Go in samadhi. Go into samadhi. Nhập vào định. But it's stopping you right now. It's that attachment that stops you from entering samadhi. Cô nói mình nhập định. Thì cô nói đâu nhập định được, tại cái chấp trước của cái thân mình nó khiến mình nhập định không được. Yes, sir. Anyone? I have a question. Do you think those dharmas are contemplated stages of putrefaction? That's a contemplation of impurities. Yes, it works. But I didn't do it. What did you There do? are people that actually do that still. The attachment, the contemplating impurities is the dharma for Hinayana. Never turn on my Hinayana dharmas. Cái lúc mà bên Nguyên Thủy họ có cái pháp rất là hay, họ quán cái thân bất tịnh. Nếu cái việc quán cái thân bất tịnh nó cứ quán hoài như vậy sẽ thoát được cái chấp trước của cái thân. It's the fact of the matter is the Hinayana, if you follow the practice of contemplating the impurities, the 9 impurities of the body, you will be free of the attachment to the body. That is true. Cái đó rất là tuyệt vời. Ok? Như điều cái khổ của thầy lúc đó, bỗng nhiên từ nhỏ, từ lúc đầu tu bây giờ không thích những cái pháp tiểu thừa. I never liked the Hinayana Dharma for some reason. I don't understand why not. But I never was turned on by that. It's a good thing, by the way.
Cái đó là cái may mắn của thầy đó. Ta vào cái thế rồi thấy kẹt. You go into there, you get stuck. Sẽ bị kẹt. Okay? And that's beyond the scope of this lecture. Cái kẹt này thầy không thể bàn ở đây được. Cái này nó quá cái trường hợp, cái trình độ của quý vị. Yes? So how do you deal with that? Thưa thầy, có phải là hy vọng ngủ ngồi không? Ngủ ngồi. She says, sit sleeping. Oh yeah, there's a... maybe, yes. Okay, blessing increase samadhi. Tạo phước để tăng trưởng định lực. Okay? So what happened? Can we pass out the basket first? mình chuyển cái giỏ. This is when you know, please make a donation. Yeah. The answer is, trả lời này is that you only need two things. Sẽ cần biết hai chuyện thôi. Okay? Number one, okay, unlike the Hinayana, okay, the Mahayana is much more precise. Cái thứ nhất là bên đại thừa mình nó rõ ràng dễ sợ lắm. Bên nguyên thi học không giảng cái gì rõ ràng như vậy đâu. In Hinayana teach you about contemplating the impure. Nguyên thi họ dạy cái gì là quán cái thân bất tịnh ngay. That's what happened to Fra Samre. Đó là ngài sư Thái Lan đó. That's why she xiển rận. Oh yeah, yes, it's okay. Hey, fat butt. Bởi vì cái ngài sư Thái Lan đó phương pháp đúng thì thầy khen quá trời như vậy. Thầy cứ đem lên 2-3 lần như vậy. That's why the Thai people has got it. That's why I am so impressed with them. They know they have the proper technology to go towards the stage of fruition. Bên người Thái Lan là có pháp rõ ràng để dẫn cái việc tới con đường thánh quả. Okay? And yet the only problem, they don't explain it. Họ không có giảng cho được. In Mahayana, we explain it to you because our path is a lot deeper. Cái đại thừa tôi giảng cái vị nhiều hơn để cái vị hiểu con đường rộng hơn, so that in the future you help people more effectively. Trong tương lai cái vị hiểu rõ ràng hơn để mình giúp nhiều người hơn. Okay? So you only need to know that you need to let go of the attachment to the body. Thành ra cái đại thừa mình dạy cái gì là cái gì phải nhớ hiểu cái tầm quan trọng là biết là cái chấp trước của cái thân của mình đó, là cái tai hại lắm. So far so good. That you plant the seed, you need to let go of the attachment. That's number one. Thì thứ nhất cái đại thừa mình đi để dạy cái gì phải bỏ cái chấp trước cái thân. Cái chủng tử rất là mình phải bỏ. Some point in time down the road, you have to let go. Tại tất cả cái vị sẽ thành Phật. All of you will become Buddhas. And in order to become Buddhas, somewhere down the road, you need to let go of the attachment of the body. That's all you need to know. Thành thứ nhất, tất cả mọi người, including your honor, okay, you will become a Buddha, I think. Yes. Okay? And, yeah, that's you, talking to you. Okay, so eventually, you become a Buddha because somewhere down the road, you will be able to let go of the attachment to the body. Hay chỗ này là chỗ đó là quý vị chỉ cần biết rằng trong tương lai quý vị sẽ có thể bỏ được. You'll be able to let go. Is it clear? Yes. That's all you need to know. Yes, Master. Okay? Yes, Master. And number two. Attachment to the physical body. Yeah. Mình thích cái đồ nó êm ái, dịu dàng, vuốt ve này nọ. Cái đó là chấp vào cái thân đó. Yes? You like silk? Anyone like silk? Huh?
Okay? So far so good? So the principle behind it, you know that you need to let go, and if you continue with the path, you'll be there. So far so good. Thành ra cái vị biết là cái Đức Phật dạy là mình phải cần bỏ, và cái vị theo cái Phật đạo này, theo con đường tu này chắc chắn sẽ bỏ trong tương lai. So far so good? Right? So for example, Phra Samray, như ông Hòa thượng Thái Lan, he says he became a monk and he kept on thinking about his girlfriend day and night for years. Ông nói thú thật, ông nói trong cái đài TV, ông nói là Chánh Pháp Như Lai, ông nói là tôi xuất gia đó, tại vì ông thầy ông gạt tôi. Xong rồi tôi vào xuất gia tôi cạo đầu một cái, tối ngày tôi nghĩ về bồ tôi không quên không được. So he admitted he couldn't let go. He kept on thinking about his girlfriend. Okay, and the feeling became more and more intense. Ngày càng nhớ bồ. So his teacher taught him to contemplate the impure. Tại ông thầy mới dạy ông là quán cái thân bất tịnh. So that's why it worked. After 3 or 4 years, it started working. Quán khoảng 3-4 năm bắt đầu có hiệu quả. So far, so good? That's how the Hinayana approach it from their path. Quý vị coi cái chương trình Như Lai là cho kỹ. Ông dạy ông kể cái chi tiết rất là hay. You go back, if you Vietnamese, go back to the TV program, those 2 shows, and he outlined the sequence of events. It's very, very, very interesting. That's why I loved it. Nó là thầy rất thích cái ông này, ông rất là cởi mở, ông dạy mà không giấu nghề. Okay. So far so good. So it's based on the principles that you need to let go, okay, and eventually you will let go. Thứ nhất là quý vị trồng đang trồng cái chủng tử, nhất là ngày hôm nay quý vị trồng cái chủng tử rất là tốt, là trong tương lai tôi sẽ bỏ cái chấp trước của cái thân này. You just planted the seeds today that in the future you definitely let go of the attachment of the body. That has to happen first, including the young one over here. Nhất cái cô trẻ này nữa vẫn bỏ được như thường. And you too, fat butt. 6 more minutes. Okay. So far so good. And therein lies the secret behind it. Cái đó là cái bí mật của cái pháp. You don't need to know. Quý vị không cần biết. All you need to do, number 2, cái thứ nhì quý vị cần biết là gì? You follow your teacher's instruction. Cái thứ nhì là theo cái lời ông thầy dạy. So the Thai monk follow his master's instruction. Thành cái ông sư Thái Lan đó, ông thầy biểu làm gì làm nấy. You see that? He didn't explain it that way, but I understood that's the principle behind it. Ông không có hiểu là cái pháp nó như vậy. Ông chỉ nói, ông thầy mình làm, ông thầy tôi dẫn tôi 7 năm vào núi, xong rồi 3 năm nữa vào sâu hơn một tí nữa. All he says is my master brought me to away from a temple into the forest for 7 years. And after 7 years, he knew I was ready, so he moved me in deeper into the forest 3 years later. Ông mới nói là tại sao như vậy? What happened is, let me explain to you. And I don't think he can. I think this is what happened. Cái đây giảng cho quý vị nghe. First 7 years, okay, he has to let go of all the attachments. 7 năm đầu ông ngồi đó trong rừng đó, ông càng ngày càng bớt cái tham dục. Okay. 7 năm trời. Took him 7 years to get there. And after 3 years, he started contemplating. Sau 7 năm mới bắt đầu quán. Okay. So it took him a total of 10 years to become certified. Thành tốn 10 năm mới tới đó. And that's a earth-shattering event. Lúc mà ông tới đó rồi là một cái chuyện kinh thiên động địa, thưa quý vị. It's just earth-shattering. Okay?
And that's how he did it. But what they don't understand, the principle behind it is not necessarily 10 years or 7 years or whatever. Cái đó là cách phương pháp họ làm. Giờ họ không biết rằng cái then chốt của những cái chuyện này là không phải là cái năm hay là theo cái, mà cái đó là cái chính của nó là phải nghe lời ông thầy dạy. The key thing is that for him to let go the attachment is because he obeyed his master's instruction. Remember the key, master, after 7 years, he says, now let's do this next. That's the key. Quý vị nghe không? Cái câu chuyện kể, quý vị đọc cái nghe là chương trình Chánh Pháp Như Lai, quý vị sẽ thấy rằng là ông thầy nói là con vào rừng ngồi tu, ngồi thiền. Xong 7 năm sau ông thầy mới nói tiếp, con nên đi vào sâu một tí nữa. Dạy 2 lần thôi. Dễ sợ không? Vậy chính là 2 lần thôi. Thấy không quả Ngân? Thấy tuyệt vời không? Ông tiết lộ cái bí mật cho quý vị biết. Mà mấy người mà qua Chánh Pháp Như Lai không có hiểu cái bí mật đó. You see, people listen, watch our Vietnamese TV program, they don't understand the secret behind it. It's a fantastic gift he gave us. Okay, and I explain to you now today why it's so important. Because point number 2, in order for you to let go of the attachment to the body, thì nhắc quý vị cái phần cái then chốt của bỏ cái chấp trước vào cái thân mình á. Okay, it's not through intellectualization, là không phải vì cách suy nghĩ, but it's what? Executing the instructions or the dharma door. Là muốn bỏ đó là quý vị chỉ cần theo cái lời thầy dạy của mình, chỉ lần theo cái phương pháp dụng công là sẽ bỏ được naturally. Một cách tự nhiên, quý vị tu theo cái phương pháp đó, pháp môn đó sẽ bỏ được tự động, không cần suy nghĩ. You don't need to think about it. Không cần suy nghĩ. Dễ sợ không? Because that's what happened to me. I first wonder, I thought of ways to let go. Tại lúc đầu thầy khi mà hiểu cái lý rồi đó, thì bắt đầu mình suy nghĩ làm sao mình bỏ được bây giờ. Mà nghĩ không ra. I couldn't even figure out. I couldn't figure out. Nghĩ không được. So, it's called faith in your teacher's instruction. Đó là cái phần thứ nhì, cái then chốt là tin vào cái lời dạy của ông thầy mình sẽ phá được. Chứ không cần phải quán bất tịnh. Quán bất tịnh ấy, nó còn chậm. You don't necessarily need to contemplate the impurities. It may be too slow. Mahayana could be just like that. Tại thường mà có những pháp môn tức tốc là phá được ngay lập tức. Đâu cần quán bất tịnh đâu. Don't need to contemplate the impurities. Okay? Does it help? Yes, Master. Có lý là không? And then they still, the paying session was specified to you the exact instructions. Okay? Not impressed. Okay. Well, I lost my chance to make money. Khổ. Bỏ cơ hội, mất cơ hội đâm tiền nè. You made it, huh, boy? Okay, open your toy now. Hai đứa ngồi tí nữa hồi. Look at that. Wow, look at that. We train them pretty young. Trẻ đã bắt đầu huấn luyện tụi nó rồi. And someday you will let go your attachment to your body, boy and girl. Trong tương lai, hai người này sẽ bỏ cái chấp trước vào cái thân của họ. Probably sooner than I do. Sớm hơn thầy một tí. We got a much earlier start. Cô Cảnh tới rồi. Now we start lecturing. Mình bắt đầu giảng kinh được rồi. Any other questions?
Don't worry about it. Okay. Quý vị phải có hai phần lúc mà học cái Phật pháp tu hành đó. Có phần thứ nhất phải hiểu nghe cái lời, nghe cái chân lý ra. So this is a summary of what it takes the practice, the way of cultivation. You need to learn the principles. Thứ nhất phải học cái chân lý cái đã. And number two, you follow, you execute the instruction. Thứ nhì là theo cái lời dạy mà làm. Alright, so far so good. Okay, and you see, this is a difference. This is the difference between the instructions. Then I believe this is in the Hinayana spirit. Cái này á, cái tấm 345 này là Đức Phật dạy đệ tử này là dạy theo cái lý trí của cái dân trí thức. Okay. The way the structure of this instruction here is designed to help people understand. Okay, but that's why if you go this route a little bit slower, nếu quý vị theo con đường này đi thì nó hơi chậm một tí. Okay. Oh, your new toy! Congratulations! See, he earned that. What children do for a $2 piece of plastic? Thấy con nít thấy nó tội dễ sợ không? Nó bị hành hạ cái thân thể nó mà tốn có $2. It's below minimum wage. 1 giờ làm việc 1 giờ mà được có $2 bạc. Work for 1 hour, he earned $2 piece of toy. Okay, so the world honor continues. Trở về cái tấm 345 cái phần nói tiếp. And if you realize that the world is burning and you're trying to escape, or there's a flood right now and mudslide, you're trying to escape. Cái Phật nói chẳng hạn bây giờ cái thế gian nó đang cháy hoặc là đang lụt. Thì mà con đừng cố gắng chạy, sao mà ngủ được? How can you even think of sleeping? Sao nghĩ thì ngủ nghỉ được? And so he gave another analogies. Đức Phật còn có mấy cái ví dụ khác, like a man laden with chains, người bị gông xiềng. And is being led to a place of execution, đang bị dẫn tới để mà nó cái bị xử tử. And you see that the end is near. Thấy cái cuộc đời nó sắp bị chấm dứt rồi. Sao mình nghĩ được? How can you even think of sleeping? Okay. All these are intellectualization. Đây là những cái cách suy nghĩ. Okay. If you do it, actually it's very useful. Thực ra những cái lời dạy rất là hay. Because you follow this, if you understand the principle behind this. Tại vì nếu như quý vị theo những cái lời Đức Phật dạy như vậy mà tu đó, okay, those who are intellectual, những cái dân mà trí thức như quý vị đó, okay, you follow the instructions, actually they really work. Theo những lời dạy như vậy sẽ có hiệu quả. Okay, because if you do that, time and time again, day in, day out, one day you understand the principles behind all these instructions. Quý vị làm theo những cái lời trong kinh này giảng như vậy, okay, giảng cứ làm lui, làm tới, làm lui, cứ thất bại hoài. You fail day after day after day, and one day you break through, you understand why he gave such instruction. Lúc đó quý vị cứ tiếp tục làm hoài, một ngày nào đó trong tương lai quý vị sẽ hiểu được tại sao Đức Phật dạy như vậy. Có cái lý phải tại dạy như vậy. And it's when you do this, it starts with intellectualization. Lúc đầu làm là bắt dùng cái óc suy nghĩ để làm một riết rồi sẽ hiểu được tại sao phải nó có cái lý ở sau này. Okay, there's a principle behind this, and you can discover it for yourself. Quý vị làm sẽ thấy được cái lý này. And that's why once a teacher understands it, một khi mà ông thầy mà thấy được cái lý này rồi đó, okay, thì giúp học trò mình đi qua cái này nó lẹ hơn nữa. If once a teacher understands this, then
he can give you shortcuts. Okay? Thành mấy cái ông thầy mà một sách đó, đọc cái này nói này thôi á, là không thể nào giảng cái đường tắt được. So that's why the teachers who refer to this as these different ploys and different schemes for you to do, and they keep on telling you about this, okay? It's because they have not executed yet. That's why they cannot give you a shortcut. Mấy ông thầy mà chuyên môn giảng thì những cái lý này theo đường sách vở này, cái nói là tôi theo sách mà tu thì tới đó, là những người chưa làm tới nơi tới chốn, thành không biết đường tắt. Chỉ nhắc lại lời Phật dạy thôi. Đúng, nó có lý, nó đúng, nó có hiệu quả, nhưng đều có những cái đường tắt mà Đức Phật không có dạy. And that's why the sutra, it starts first by the Buddha explaining to us what to do. And you follow that, and you make it through, you see there's a shortcut behind it. Thành cái Đức Phật dạy hay lắm. Nếu quý vị không có thầy leo những lời này mà tu đó, thì một ngày nào đó quý vị thành công rồi, quý vị sẽ thấy được có cái đường tắt. Any questions? Thành ra những cái ngài Tân Hóa, ngài hay ở chỗ ngài giảng, ngài không có theo sách vở nữa. That's why I adore my master, my late master, because he doesn't follow these types of intellectual discussions anymore, instructions anymore. Thành quý vị để ý những cái bài giảng ngài Tân Hóa dạy tu đó, ngài không có theo những cái lời sách vở như này nữa, mà ngài dạy chúng ta toàn là đường tắt không. He only taught us the shortcuts. Questions? Okay. 346. And the Buddha goes on and on. He says, and Đức Phật giảng tiếp, the chains, the enemies are not destroyed, the final thorn is not removed. If you don't destroy the chains and you don't destroy the enemies, then they still are controlling you. Cái gì mà không có gạt bỏ những cái gông xiềng này, thì những cái địch thủ quý vị nó vẫn kềm chế quý vị được như thường. Okay, and that's what's lacking. Okay, what you should get from this so far is not just the fact all this intellectualization of the concepts. What is meant by here is a struggle for life and death. If you let them make you sleepy, you die. They control your life. So you allow that to happen day after day, night after night. Okay? They control your life. They control your cultivation. So there's a sense of urgency that you must have in order to overcome these obstructions a lot more quickly. Without the sense of urgency, you will not make it. That's what the Buddha is trying to tell us. Thành nói dông dài thầy lười đó. Okay? Because Đức Phật mà dùng ví dụ rất là hay, là thầy dốt nát, thành là thầy cũng thích nói những cái chuyện như vậy. I'm very lazy. I don't remember all these beautiful analogies because number one, because I'm lazy. Number two, because I feel that most of you researchers and students of the way are too easily enamored with knowledge, with all these theories, okay? And you don't understand how to execute. Thầy không thích nói những chuyện này nhiều, tại vì những người Phật tử, có nhiều người rất là thích nghiên cứu sách vở, thích nghe những cái lời dạy rất là hay, ví dụ rất là tuyệt vời. Thành ra cái khổ là họ vào cái thế là họ nghĩ họ hiểu, họ thích nói, họ thích mà không chịu làm. They only talk about it. They're not willing to do. They're not willing to put in the work. Okay. All right.
And the next paragraph he says, sleep is this darkness where you can see nothing. Cái ngủ đó là nó tương tự như là một cái vòm đen tối mà quý vị không thể thấy được gì hết. And every day, okay, for 8 hours or 6 hours according to doctors, it's okay to sleep so that we can be obscured. Okay, thì như những người bác sĩ đó, phải không? Khoa học gia đó, phải không? Khuyên chúng ta nên ngủ 6 tiếng đồng hồ, 8 tiếng đồng hồ để mà nó tối tăm cái đầu một tí đi. Okay, they encourage us to sleep so that we become confused for 8 hours, 6 hours. Okay, sleep covers the mind, and when that happens, you know nothing. You become a victim. Cái ngủ đó nó che lấp cái tâm của chúng ta, và lúc đó quý vị trở thành một cái nạn nhân thôi. Okay. So how can you indulge in sleeping? Làm sao quý vị cứ tham ngủ hoài vậy? Ngủ có sức khỏe ha. So the doctor says sleeping is good for your health. Yes? Yeah, Yes. we do. Sometimes. Đôi khi nó có khỏe. Okay. It's good for your health. Well, also very good for your aging process. Ngủ nó giúp quý vị khỏe hơn, đúng. Bây giờ quý vị già hơn luôn nữa. Alright? Actually, you sleep less, you look younger. Quý vị ngủ ít hơn thì nó trẻ hơn tí. You sleep longer, you're healthier, but you also look older. Anh phải nói cái vị ngủ nhiều hơn 6 tiếng, 8 tiếng một ngày á, thì cái vị công nhận nó khỏe hơn một tí đó. Nhưng để cái vị già, trong cái nét nó già hơn, già nó nhăn nuôi sần sùi. Okay, wrinkles here. Okay. Bớt ngủ đi. Sleep less, you find out. You look younger. Questions? Meditate more, sleep less. Thiền nhiều hơn, ngủ ít hơn thì sẽ thấy kết quả. You see it? You meditate more and sleep less. You substitute sleep with meditation. That's the way. Nói cách khác, nói tóm lại cái ngủ này, cái vị muốn tránh nó là bằng cách là cứ bớt ngủ hơn một tí mà thiền nhiều hơn thay vì ngủ. Instead of sleeping, meditate. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. And active days, does it take away from, I mean, it's meditate and sleep less, but then the work is a lot. How do we manage with it? But you can't work, right? Well, you become grouchy, like I didn't sleep too well last night, so I'm grouchy today. Thì đương nhiên nó có cái trả, you have to pay the price, phải trả cái giá chứ. Okay, someone has to pay the price. Okay. It's dangerous if you drive. It's dangerous to drive. Or you truck driver, nhất mấy người lái xe mà lái xe truck á, xe trọng tải đó. Nó phiền lắm á. Okay. It's a training process. Cái đó là cái huấn luyện, chứ không phải là it doesn't happen overnight. Okay. Okay, it turns out that the short term, the body needs to adjust trong cái thời gian thời hạn ngắn đó, thì cơ thể nó cần, cái óc quý vị nó cần chỉnh lại. But there's a method behind it where actually you get better and better. Từ từ quý vị sẽ thấy sẽ có tiến bộ. Okay. Has been done by so many people. Đây là những đệ tử Phật đã từng làm như vậy rồi. His disciples did it already. It's nothing new to us. We're not a trailblazer by any means. Không phải lần đầu tiên mà quý vị làm đâu. Để biết bao nhiêu, đã trăm ngàn triệu Phật tử Phật đã làm rồi. The billions and trillions of his disciples have done it already. Trust me. Questions?
Number 4, the fourth obstacle is excitement and regret. Cái sự cản trở thứ tư đó là cái hứng thú và cái hối tiếc, luyến tiếc. Those are obstructions to your entering samadhi. Cái vị đang tu hành mà không nhập định được là tại vì ham cái sự kích thích hoặc là chấp trước vào cái sự luyến tiếc. Okay, you attach to excitement or you prone to regret. Okay, why? He says the excitement harms the mind of monastic. Đức Phật giảng là cái kích thích là nó tai hại cho cái người xuất gia. Okay. Monastic here means that the people who is dedicated to cultivation, not necessarily a monk. Some monks, many monks are not that dedicated anyway. Khi mà nói về người xuất gia này, ý nghĩa trong này có lời kinh đó, có nghĩa là những cái người mà quyết chí tu, chứ không cần phải xuất gia. Tại những người xuất gia người ta không có quyết chí tu. Okay, and many monks like myself, I live the home life because I want a bigger temple. That's it. Như người xuất gia như thầy xuất gia tại vì tham cái chùa lớn hơn thôi, không gì hết á. Okay. I figure it's a way to buy, to accrue properties without having to pay taxes. Chúng tôi có thể tăng trưởng cái tài sản mà không cần trả thuế. Okay, that's about it. So if you are really intent on cultivation, okay, for example, during our chanchi, during our phổ chi, nói cái vị nhắc lại để sư cô già cũng không có mặt ở đây nữa. Bởi vì trong lúc những cái thiền thất và Phật thất chúng tôi tu đó, we prefer not to eat good food. Chúng tôi không muốn ăn đồ ăn ngon. And guess what? Every day we eat good food. Vì vậy ngày nào đồ ăn nó cũng ngon hết đó. It's called obstruction. Cái đó gọi là cái sự chướng ngại. And I've been watching for the last 8 years plus at Blue Mountain Temple. Chạy tới đây 8 năm trời đó. Chạy có ai lúc mà thất thiền thất mà đồ ăn ngon không có ăn là không? No one. Không ai mà thôi để có ăn đồ nhà. Okay. No one ever said, no master, let me, I will abstain from good food, good flavors during the duration. And then they wonder, why is that? I don't make any progress. Hỏi thắc mắc là tại sao mình không tiến bộ được. So the Buddha says that the person who really works hard because the excitement cannot maintain his faith. How can even a scattered mind be able to do that? When you are excited, then it's like a mad elephant without a hook or a camel without a pierced nose. Đức Phật cho cái ví dụ, cái người mà khi mà bị nó kích thích vì sung sướng quá đó, thì cũng giống như là một cái con voi mà nó nổi khùng mà không có cái móc để điều khiển nó, hoặc là có cái con lạc đà mà không có cái lỗ mũi mà bị đục cái lỗ để mà điều khiển nó. Okay? Any questions? So excitement is not necessarily good for you. Cái sự kích thích nó không phải tốt cho chúng ta. All right. Any problems? Many people read this, especially Westerners, những cái người mà thời đại này, nhất là người Tây phương, nghe những chuyện này, they
dismiss it, người ta gạt bỏ, ta nói là những cái này là những chuyện nó vô lý. This is actually this is actually the secret to why the people who practice meditation don't make progress. Bởi vì cái vị biết không? Vì những cái người ta tu, ta đi tập thiền, ta tập tai chi, whether they practice tai chi or yoga and so on, hoặc là họ tu yoga hoặc là tai chi, doesn't matter. You want to progress, okay? Excitement will stop your progress. Không cần biết, mà cái gì muốn tiến bộ đó, thì nên tránh cái sự kích thích. Alright? For example, drinking. Ví dụ, uống rượu. It's a form of instant stimulation. Alright? And furthermore, that's excitement. And the second part is regret. Phần thứ nhì là cái sự hối tiếc, sự luyến tiếc. And you regret because your mind says you should have done what you should have not, and would have not done what you should have done. And because of regret, you fall into in bad destinies. Cái sự người mà chuyên môn luyến tiếc đó sẽ thường lọt vào cái tam ác độ. Tại sao? Vì cứ liên tiếc hoài, đáng liêm phải làm, mình nên làm mình không chịu làm, hoặc mình không nên làm mình đã làm rồi. Okay, so your mind is always in conflict. Cái tâm quý vị nó chuyên môn, nó cứ cà giật, nó không có quyết định được. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? 348. The monastics are the people who practice seriously, những cái người tu hành gắt gao như người xuất gia chẳng hạn đó, who take pleasures in excitement, lose the profits of religious life after renouncing the joys of the world. Cái người đó khi mà xuất gia để mình tránh những cái thú vui, cái lạc thú của thế gian này, mà bây giờ để đi chạy theo cái đó là nó đi ngược lại cái con đường mà mình đã chọn. So you go against the purpose of your dedication. And furthermore, the person who often regrets is like a criminal, is always afraid to be caught. Thì cái người mà chuyên môn luyến tiếc là cũng giống như một cái người tội nhân đó mà sợ bị bắt. And when the arrow of regret enters the mind, the Buddha says it's implanted there and cannot be torn out. Nên Đức Phật cho một cái ví dụ khác. Cái óc quý vị mà còn cái luyến tiếc là giống như cái óc nó bị mũi tên nó bắn vào trong trúng óc rồi, giờ kéo ra không được nữa. Any questions? Ai thắc mắc gì không? He further says, Đức Phật dạy tiếp, it's okay to regret bad behaviors. Cái chuyện mình luyến tiếc, cái chuyện xấu, làm xấu thì nó còn chấp nhận được. But after you regret it, you should forget it. Ngay những khi cái chuyện mình nên luyến tiếc đi nữa, và chuyện xấu xa mình luyến tiếc đó, thì mình cái đó là nên luyến tiếc. Để luyến tiếc rồi là bỏ ngay lập tức. After you regret it, you should drop it. Okay? So that your mind is at peace and you stop thinking about it. Tại lúc đó quý vị mới có thể, cái tâm quý vị mới có thể bình an được và không có nghĩ tới nó nữa. The two marks of regret. Những cái người chuyên luyến tiếc phải học về hai cái tướng của cái luyến tiếc. Okay? The omission or performance. Thì hai cái tướng là gì? Là cái quên hoặc là cái what's performance, là cái performance. Any Vietnamese can help me out? Người Việt Nam có giúp thầy được không? What's performance? Thi hành. Okay? Yeah, you forget to do it or you did it. All right? That's what you regret. You regret that you didn't do it, or you regret that you did it. Okay.
And you attach to such remorse is a being foolish. Những cái người mà chấp trước những cái đó là những cái người thiếu sáng suốt. And you not abandon yourself to regret. Không nên để cái luyến tiếc nó kềm chế cái vị. Because if the good has been done already, you can always do it again. Nếu cái chuyện tốt mình làm nó đã làm rồi ấy, thì mình có thể làm lại, cái gì đâu mà luyến tiếc. If the bad has already done, then it's too late. Cái chuyện mà xấu đã làm thì nó làm xong rồi, luyến tiếc làm cái gì nữa. Just let go. Kim Cang nói là quá khứ bất khả đắc. Just like the Heart Sutra says, the past cannot be get at. Is that brutal? All you have to do is drop it. It's done. Forget it. Nó quá khứ rồi, bỏ. That's all you need to know. You don't need any other reason. Không cần cái lý do nào khác hết đó. Just drop it. It's not good for you. Không tốt gì hết á. Cái luyến tiếc nó tốt gì cho cái vị hết á. Excitement or regret is not good for you, so just drop it. Questions? Cô Quang Ngân, có luyến tiếc về những cái cảnh giới của Ấn Độ là không? I ask Gojin, do you miss your old world of India? Can you pass the picture of the old Indian times? Làm ơn quý vị cho quý vị coi những cái hình của cô Quảng Ngân mà trong lúc mà cô ở Ấn Độ đó. That's a good picture. Anh như đâu hoặc là thầy giống thầy nó liên tiếp lớn tuổi rồi sao liên tiếp nổi. Lo cái thân này còn lo chưa xong nữa. Lớn tuổi rồi làm nặng cũng không được, đi mau cũng không được. Rồi làm gì thầy? Không phải mình luyến tiếc lúc trẻ mà tu sớm hơn một tí. She says, as you older, how can you possibly have any regret left? You can't even move, you can't even walk. Okay, I said, don't you regret you should have cultivated when you were younger? Có không? Có luyến tiếc là đáng lẽ mình bắt đầu tu lúc mình còn trẻ không? Hả? Lúc còn trẻ thì không biết tu thầy. Rồi tới mà biết tu thì nó già rồi. Trẻ là thầy nói cách đây mới có 5 năm nữa. I said, when I was young, I didn't know. I said, no, 5 years ago, you knew about the Dharma already. Why do you have regret? Tại sao quý vị có luyến tiếc? Có ai biết không? Why do you regret? Tại sao quý vị luyến tiếc? Yeah, cô em bé. Tại sao em bé luyến tiếc? He says, death is imminent. Nó sắp chết tới nơi rồi. No, has nothing to do with death. Không có liên quan tới chết hết. Anyone? Tại sao mình luyến tiếc? Anyone? Julie, does Logan have regret? Thầy hỏi cô này, cô mẹ nè, con của cô có luyến tiếc là không? Does he have it? I bet you no one ever asked him that. Thầy cam đoan cái vị ông thầy nào mà hỏi những câu hỏi như vậy đâu. Does a baby have regret? Does a baby regret? Cái đứa con nít nó có luyến tiếc là không? No. What about fat butt? Cái thằng mông to là sao? Có luyến tiếc là không? Có là không? What do you think? Có là không? Quang Ngân nói có hả? Cô Yin says yes. Có là không? What do you think? Mr. Politician, cái người làm chính trị, có nhưng có ngắn thôi. Cũng giống như không có vậy, thành nhiều khi không có, nhiều khi không có. So he said sometimes yes, sometimes no. Yes, like lawyers. Hả? Có là không? I only need yes or no. You don't give me a long discourse. I just want to hear yes or no. Thầy chỉ muốn nghe có là không thôi.
Where's your wisdom? Trí huệ cái vị ở đâu? Yes. Anna. Does Master, they taught. You lost already? No, I have so many regrets, and that's. You have so many regrets. No, I'm not asking about you. I know you have many regrets. Cô này biết phải chi mà tôi cưới ông chồng giàu hơn. He said, I wish my husband is richer. I wish phải cho chồng tôi nó giàu hơn tí. And so on and so on. We all have regrets. We all have such regrets. Ai cũng luyến tiếc chuyện đó hết. Yes? No, you have no regrets about your husband? Oh, I thought you were talking about Jared still. Okay, we're last, Master. That's that way. What do you think? Does Jared have regrets? Cái vị nghĩ là em bé nó có luyến tiếc là không? He doesn't look like Master. Jared, no. Jared doesn't look like he has any regrets. Doesn't look like he has regrets. Okay? No, he has no regrets. He's too young. I think he has a regret, but really short term, and he drops it. Why do Koreans and Vietnamese think the same? Mấy cái người Việt Nam với người Đà Hàn nghĩ giống nhau. That's not very, very good. Oh, I didn't. Sorry, I didn't. I remember once, năm ngoái, last year in particular, là Chán Chi, cái thiền thất vừa rồi, năm ngoái đó. He is horsing around, nó chơi, nó chạy lung tung hết. This year he doesn't run around. Bây giờ năm nay nó hết chạy. You notice that? Ít chạy, now he's walking. Nó đi chứ nó không chạy nữa. Năm ngoái nó chạy. Last year you can hear him running. Okay, so he ran over to. I was here. Thầy ngay đó, đúng thầy đang giảng pháp. I was speaking dharma during a Chan Chi. And he's running around, horsing around back there, and he ran over to Shakyamuni Buddha's altar. Nó chạy tới cái bàn thờ Phật Thích Ca Mâu Ni. Rồi cô Tư Hương nghĩ sao? And he knocked over the cup of water. Nó hút cái tách nước cúng cho Phật. And rớt xuống bể. What did he do? Nó làm gì? Said sorry. What do you think he did? Regret. Who said regret? Who said regret? I heard regret. Scared. Huh? Scared? Regret? What do you think? Sorry. He said sorry. He said sorry? What do you think? Cô Tâm Kim Điền nghĩ sao? Có regret là không? Kim Điền says she regrets. You better pay attention to your transcription, please. Chú Tâm cái sao chép thầy một tí. What he did? No. He looked at the cup of water. Nó nhìn tới cái chai, cái chén nó bị bể. And he immediately disappear into that door right there. Nó thấy cái chai bể một cái nó biến mất ngay lập tức, nó chạy ra khỏi cái cửa ngay lập tức. Is that a proof of regret? Cái vị nghĩ nó có luyến tiếc là không? Absolutely not. So what's the point? Nghĩa là sao? Why do we have regret? He doesn't. Tại sao mình có luyến tiếc mà nó không có luyến tiếc? Why is that? Something happened to him before. He broke the other cup in the other altar before. Probably. Nghĩ chắc là tại nó đã từng làm bể mấy cái chén nước và cúng cho Phật rồi. Yes. He's gonna go to hell for that. Chắc chắn nó sẽ đọa địa ngục. Yes. And this is no threat to his mother. Okay. Không phải mình dọa mẹ nó đâu. Yes. Why do we regret? Tại sao mình luyến tiếc? You know why? Because we know that we're doing something bad. Because you know something bad. Getting close. Tại sao hả Ti? Tại sao mình luyến tiếc? Why do we regret? Why is it kids do not regret? Tại sao con nít nó không có luyến tiếc mà mình người lớn là luyến tiếc? Why is it we regret and the kids don't regret? Yes. We taught them to regret. Taught them to regret. Okay. Mình dạy nó luyến tiếc. Yes, ma'am. We have a conscience.
You have a conscience. Mình có cái lương tâm. Cô Thân Hương, I don't care, she says, I'm going to the Pure Land. Tôi đi Tây Phương Cực Lạc, quý vị ở lại đây luyến tiếc với nhau. You stay here with your own regrets. Anyone? Tại sao? Why doesn't she regret? Tại sao cái bà này không có luyến tiếc? She says, I don't care anymore, I'm going to the Pure Land. Tôi không có luyến tiếc là tại vì tôi đi Tây Phương Cực Lạc. So why do we regret? Tại sao mình luyến tiếc? And the young, the old don't regret. Tại sao người trẻ không luyến tiếc, người già không luyến tiếc? Not quite. Yes? Mình luyến tiếc tại mình tính toán. Tính toán. Óc tính toán. English, Pastor. Oh, excuse me. Español, por favor. Pass the basket around, please. Español, por favor. Yeah, the temple has our expenses. Yes? Because we discriminate. Dễ sợ. You say, I know what's good and bad. Cái người mà nói tôi biết trái với phải. Huh? I know it's black or white. Tôi biết trắng hay là đen. Là cái óc phân biệt. That is the discriminating mind. If you have that kind of mind, you always have regret. Những cái người mà có tâm phân biệt đó luôn luôn luyến tiếc. Think about it. Dễ sợ không? Isn't it cool? Yeah? Now you know why. I know. Now you have so many regrets. And you feel so guilty. Hoặc là có tự ti mặc cảm. Yes? Who feels guilty? Raise your hands. 1, 2. See, even men feel guilty. Người đàn ông mà cũng có một tự ti mặc cảm nữa. Oh my God, tự mặc cảm tội lỗi nữa. Ơi yeah. You're so feminine. A discriminating mind brings on regret. Cái người mà tâm luôn luôn phân biệt, tính toán là chuyên môn liên tiếp. Yes or no? Yes. Think about it. So you understand the depth, the beauty of the Buddhist teaching. Quý vị thấy cái pháp Phật dạy nó rõ ràng dễ sợ. See why it stops you from entering samadhi. Quý vị biết tại sao cái luyến tiếc nó khiến quý vị không nhập định được không? You see that? You're thinking. Quý vị đang suy nghĩ. Luyến tiếc là mình cho phép mình suy nghĩ. Regret means you allow yourself to think. Yes, Sarah, go ahead and make your confession. Cô Sarah muốn thu tội. Go ahead. Today is a good day for it. I think you're gonna yell at me, maybe, but how do we stop discriminating? How do you stop discriminating? I want more. Làm sao bỏ cái tâm phân biệt bây giờ? How do you stop discriminating? It's a very good question. Okay? Làm sao mình bỏ cái tâm phân biệt bây giờ? Hả, cô Thân Hương? You say, I don't think about it. No, I just don't think about it. Đừng có nghĩ tới nó. Yes? He says, black is okay, white is better. Đen mình cũng chấp nhận, da trắng thì nó tốt hơn tí. Yes? You see, it's because you've been trained to think. Tại vì quý vị đi học á, cái giáo dục này nó dạy quý vị phải suy nghĩ. It's okay at work. Lúc tới mình làm việc á,
Lúc mà may á thì phải cần suy nghĩ. Mà không may mà không suy nghĩ là chết rồi nha, anh bị đuổi rồi. If you work and you don't think, you're gonna get fired. Yes? Yes. Right? So it's okay to think when you're working. But your professors never taught you to stop thinking when you're not working. Để cái khổ là cái vị giáo sư đại học không dạy cái vị là nên ngừng suy nghĩ khi mình không làm việc. They never taught you that. Cái ta hài dễ sợ. Mình bỏ tiền đi dạy nó vừa tốn tiền mình, nó còn dạy mình, nó dạy cứ suy nghĩ suốt ngày suốt đêm. Càng học càng nhiều, càng suy nghĩ chừng đấy. The more educated you are, the more you think. The better you discriminate. Càng học càng cao đó, càng phân biệt càng hay. Yes? It's madness. Thành ra sống vô duyên lãng xẹt. Yes, sir. So there's a meditation topic that some people teach, which is I want to stop thinking. And that's thinking itself, isn't it? Yeah. You keep thinking yourself. Yeah. You're still thinking. You're thinking itself. Yeah. Or thinking. Yeah. You still depend on your conscious mind. That's a wrong methodology. Tôi nói là có những phương pháp thiền, tôi nói tôi muốn ngừng lại suy nghĩ. Tôi nói cái đó là cái phương pháp tai hại lắm, tại vì cái vị dùng cái trí để ngừng suy nghĩ, là mình đang suy nghĩ mới có thể mình đang suy nghĩ thôi. You're only thinking. It's nonsense. Okay? So how do you stop thinking? Làm sao ngừng suy nghĩ bây giờ? It's very simple, nó giản dị dễ sợ. How do you get rid of a wife who spends too much? Mà sao mình bỏ vợ mình nó xài tiền quá bây giờ? Hả? I ask you men, những người đàn ông đó. If your wife spends too much, how do you get her to stop? Vợ mình nó xài tiền quá trời, sao mình biểu bạn ngừng bây giờ? Stop discriminating. Oh, I'm not directed at anyone. Stop discriminating. Yeah. That's right. And some female said, Master, stop discriminating. Có người phụ nữ lập tức nói yêu cầu thầy ngừng tâm phân biệt đi. Yeah. Yeah, that's true. Very unpopular example. Không, những cái ví dụ mình dở thiệt á. That's true. So how do you, let me ask you, similar veins, giống tương tự như vậy. For you ladies, những người phụ nữ đó, how do you stop regretting that the husband you married? Phụ nữ làm sao cái gì ngừng luyến tiếc cái người chồng mình cưới? Yes. That's a good one. That's a good one. Oh, you guys are so bad. Phụ nữ có những con tệ thiệt, nó loạn thiệt á. Đời này nó loạn quá đấy, đàn bà loạn quá. My father would say, women are so unruly nowadays. Yes, sir. He's not touching it, even with a 10-foot pole. Ông nói tôi không cách nào mà thầy dụ tôi vào dính cái này được. Some wisdom somewhere. So how do you stop? Huh? Stop thinking. Yes, ma'am. Stop regretting. He says, think about how bad your husband is. Nói đến nghĩ tới những cái thói xấu của ông chồng mình. You only become angry. Nghĩ thói xấu của ông chồng mà toàn là nổi giận, nó không thể nào mà bớt suy nghĩ được. It only makes you angry, that's all. Yeah, I don't think that works. So what do men have to offer? Đàn ông nghĩ sao?
You just think I owe her. Rõ mình nợ bả. Not funny. Okay. Sao mình bỏ bây giờ? How do you when you told to hold something, biểu cái việc chụp cầm cái này, and you realize it's very hard, what do you do? Khi mà cái việc cầm cái đồ nó nóng thì nóng, cái việc làm gì? You drop it right away, right? It's hey, you take it. Okay, right? Cái việc cầm cái đồ nó nóng, sắp phỏng tay, phải đưa cho con mình ngay lập tức. Hey son, take it. Right? That's what we do. Okay. Julie, you don't understand yet. Wait until he's around 10 or 12. That's what you do. Cái cô nó nói, sao mà thầy ác dữ vậy? Thầy nói, tại cô chưa hiểu đó. Lúc mà con cô nó 12 tuổi, cô sẽ hiểu tại sao mình cần làm như vậy. Okay? It's the same. It's a reflex response. When it's not good for you, that's the point. When you know it's not good for you, it's harmful to you, you drop it right away. Yes? Cái ví dụ thầy cho quý vị thấy rõ ràng là nếu quý vị biết á, là nó có hại cho mình, tự động quý vị sẽ thả ngay lập tức. Yes? So, the secret to stopping discriminating is the deep belief that it's no good for you. Thành cái bí mật của ngừng suy nghĩ đó. Because when you practice, the first thing you need to learn to do is stop discriminating. Cái việc tu hành bước đầu tiên đó, phải tập, phải quyết định, nhất quyết là mình bớt phân biệt. You stop discriminating when you don't have to. Khi mình cần thiết, mình cần phân biệt. Okay? Right? So that's why I taught Julie when she was about to give birth. Thành bởi thầy dạy cái cô Julie thế mà cô sắp đẻ con rồi. You have to stop discriminating. Bớt cái thâm phân biệt đi. Okay? And I told her, if someone tells you, oh my God, Logan has only one eye. He says, Rồi tôi dạy cô nói là nếu có ai mà nói, trời cô ơi, con cô có một mắt, có chuột mắt. Thì nó Okay, stop discriminating. One eye is as good as two. Okay? It's that simple. You need to believe it's no good for you. The reason you cannot stop discriminating, in other words, is because you really don't believe it's no good for you. Yet. Cái lý do cái vị còn phân biệt hoài là tại vì cái vị nghĩ phân biệt là hay, là tốt cho cái vị. You need to discriminate. You convince yourself. Cái vị tự thuyết phục mình là mình cần phân biệt. If you can do that, cái vị làm được như vậy nữa, you're certified to sage fruition. Cái vị đừng phân biệt, cái vị đắc được thánh quả. Dễ không cô Quan Ngân? Đâu cần ngồi thiền đâu. So that's why I told cô Yin, you don't need to meditate. Okay. Mừng thí mồ. Alright? Does it help? That's it. The more you think about it, the more you have to believe. You see, as you go through your life, your daily life, you say, oh my God, my discrimination actually is harmful, it's not helpful at all. Rồi khi tập bằng cách mỗi ngày đó, khi cái tâm mình nó động, nó phân biệt, mình mới thấy cái kết quả, cái sự phân biệt mình nó không đem tới cái sự tốt cho mình đâu. Okay? It makes you unhappy. When you discriminate, you regret and you're unhappy. Cái vị phân biệt, cái vị luyến tiếc và cái vị không có vừa lòng, không có hài lòng. Yes, ma'am. Letting go of what? Like loved ones, like you're saying to learn, like stop discriminating when so you know it's bad for you. So that person, if
Yes. It's not easy. But if you hang on to that bad person, okay, it's even worse for you. To let go right now is better. You're both better off. Okay? The point here is that you cannot let go the discrimination, all of it. Quý vị, cái thực tế khi quý vị tu, see, I know people stop, quý vị nghe những cái này, quý vị ngừng lại nói because it cannot be done, nó không có lý, okay? Phải không? Nó không có lý. Mình đi học biết bao nhiêu tốn bao nhiêu tiền, bao nhiêu kinh nghiệm của mình, 4 năm kinh nghiệm để mình cái óc mình nó càng ngày nó càng phân biệt nó hay hơn. Rồi sao mình bỏ phân biệt được? Right? You earn your living thanks to your power of discrimination. And how can you let go? That's the reality of it. And you let go by you learn, you train yourself by not discriminating the unimportant stuff. Thành cái phương pháp á, là nói dễ thôi chứ thiệt ra lúc mà hành là quý vị bắt đầu là không thèm phân biệt những cái chuyện nó không quan trọng. That's how you do it. Mình bỏ những cái nó không cần thiết, the unnecessary stuff, ignore it. Okay? Ví dụ, for example, what's not necessary? Give me an example. Quý vị, Brady's here, just right in time. Okay? Làm sao quý vị bỏ những cái mà mình không cần thiết được? Give me an example with something that's unnecessary. Cái gì mà không cần thiết cho quý vị? Yes, sir. Sports. Thể thao. Okay, thể thao. Okay, I buy that. Okay, anyone else? Yes, ma'am. Other people's business. Other people's business, chuyện thị phi, especially at the temple. Nhất tới chùa đó, đừng nên nói chuyện thị phi. That's correct. Anyone else? Tell me something that you can let go because it's not necessary. Hiện bây giờ quý vị có thể bỏ cái gì mà nó không cần thiết được. Anyone? Fashion. Ăn diện. Okay, anyone else? Suy nghĩ nhiều quá, so thinking too much. Yes, ma'am. Anything you possess? Like money? Really? Can we have a talk after this? tôi nói bất cứ gì quý vị có, mình có của cải của mình, tôi nói vậy hả? Lát cô có rảnh mình nói chuyện tiếng á. Yes, sir. Your best friends? Your bad friends. His best friends. Huh? Bad friends. His best friends. Ông nói là ông bỏ những cái người mà bạn xấu, thằng nói bạn tốt đó hả? You know your bad friends are also your best friends? Okay, bạn xấu thì là bạn tốt quý vị đó. You find out. Yes, anyone else? Cô có ngân. Lỗ tai mình nhẹ hơn. She said, get rid of your ears. Bịt tai lại. What? Others people's opinion. Cái gì đó? Cái nghị luận. Cái nghị luận. Okay? Cái dư luận. Okay, dư luận. Okay? Others people's opinion, rumors. Okay? What else? Cô Kim. Cái gì không cần thiết? Boyfriend, girlfriend, bồ bịch. Okay. I heard something about Trump. Yes? Donald Trump? Do I hear Donald? The duck? Cái gì không cần thiết. So that's the whole point. The point here is that you need to learn to let go of things that are not necessary. There is a burden to you. Có nghĩa là những cái không cần thiết, những cái mà nó là cái gánh nặng cho mình.
That's all there is to it. If it's a burden, because it keeps on coming up and over again, những cái mà nó cứ dày vò mình hoài đó là gánh nặng của mình. Okay? That's all. You drop it. And the next layer, you drop the next layer. Cứ bỏ từ từ như vậy đó. Okay? That's how you do it. Okay? Because not every day you can hang on to something hard. So someone who criticizes you, slanders you. No. Có người nói xấu mình mà phỉ báng mình. Không được. It's okay. No. Mình phải cần phân biệt cho nó. We need to discriminate those people. And make them pay. Phải trả đũa. Send them to the house. Đuổi nó xuống địa ngục. Yes? Anyone else? Okay. So, in order to reduce your discrimination, you just need to decide what's not necessary, what's not important to you right now, and drop it. And after you can drop it, thành cái vì cái con đường như vậy, cái vì chọn cái gì nó không cần thiết cho mình bỏ nó. Bỏ được rồi, mình chọn cái khác. Because once you are able to drop this first layer, okay, you have a new perspective. That's the secret. Cái bí mật là như vậy nè. Một khi mà quý vị đã bỏ được những cái gì quý vị nghĩ không cần thiết đó, mà bỏ thiệt sự bỏ được đó, không còn phân biệt nữa đó. Cái lúc đó chẳng hạn, for example, you say that I can let go of money. Okay, bad example. Sự thật, what happened is that there's a secret behind it because you need to go by layer after layer after layer. Cái bí mật cái này là không phải lý thuyết mà quý vị phải làm từng lớp. Làm xong một lớp này, cái óc quý vị nó khác. Your perspective changes. Lúc quý vị bỏ được một cái lớp rồi đó, cái óc quý vị nó suy nghĩ khác rồi. You cannot say, I'm going to drop this and this and this. No, you drop one group of unnecessary things at a time. That's a secret. Sarah, you cannot intellectually rationalize it. You just said, at this point in my life, I can let go of this cars. Chẳng như tới cái cuộc đời này của tôi rồi á, tôi bỏ những cái loại xe màu đỏ. Okay? And once you're able to do that, khi quý vị làm được rồi đó, your perspective change, cái óc quý vị nó đổi ngay lập tức. And now you have to re-examine again, quý vị phải nhìn lại. Does it help? That's from experience. Cái đó là cái kinh nghiệm phải như vậy đó. If people say you should first abandon Buddha statues and then move on to temples and move on, no, it doesn't work like that. Cái vị đừng có ngồi, đừng có tin có nói cái vị phải bỏ cái này không. It depends on where you sit. Tùy cái vị đứng ở đâu. Thằng phải bỏ từng khúc như vậy. Okay? That helps? Yes. Okay, we stop here today. Thank you all for coming. Ngừng lại đây. Cảm ơn quý vị. 250. What would you choose to drop? Yeah, unnecessary. That's unnecessary.